Vâng, chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh mua bán ô tô cũ của em Thế Băng. Hôm nay thì em lại tiếp tục review cho các bác một mẫu Kia Cerato giá cực kỳ hợp lý các bác. Một con Kia Cerato sản xuất năm 2009, số tự động, đèn lổ start top, rồi thì camera lùi, camera hành trình đầy đủ các bác nhé. Ngoài cái mẫu xe Cerato em đang giới thiệu cho quý vị đây thì bên em còn rất nhiều các mẫu xe khác dưới 1 tỷ đồng, rất nhiều luôn. Bãi xe nhà em là một trong những cái đơn vị mà sở hữu số lượng một đầu xe nhiều nhất Hải Phòng, nên là cũng nhiều nhất Hải Phòng, cũng là nhiều nhất khu vực miền Bắc này các bác nhé. Nên các bác cứ yên tâm về giá cả cũng như chất lượng đó. Địa chỉ bên em thì ngay quốc lộ 10 thôi, ngay quốc lộ 10 Đông Sơn, Thủy Nguyên, Hải Phòng. Số điện thoại liên hệ là 0359566690 cả nhà nhé. Rồi quay trở lại với con Kia Cerato ngày hôm nay. Đấy, một con Kia Cerato của giới trẻ đây các bác. Giá cực kỳ hấp dẫn luôn. Sơn xi đồng đều, nốp náp dày dặn. Đấy, gầm bệ chắc nịch luôn các bác nhé. Giá cực kỳ hợp lý, chỉ có nhô 200 một tí thôi. Đấy, bác nào xem video của em lần đầu thì đừng quên cho em xin một nút đăng ký kênh cả nhà nhé. Một nút đăng ký kênh cũng như là một nút chia sẻ. Đấy, một con Kia Cerato mà nó đang làm mưa làm gió giới trẻ hiện nay đây các bác. Phanh ABS 4 bánh. Đấy, cửa sổ trời đầy đủ luôn các bác nhé. Xe bên em bán ra thì cam kết cho các bác là không đâm đụng, không thì kích, không ngập nước, và hỗ trợ tất cả ngân hàng, tất cả các đời xe từ 2013 đổ lên cho các bác. Hỗ trợ ngân hàng này lên 70% giá trị xe, niên hạn dài, lãi suất thì cực kỳ hấp dẫn các bác nhé. Như con này thì đời nó thấp hơn một chút, đâm ra là nó không thể hỗ trợ ngân hàng được. Nhưng mà em cam kết cho các bác là xe bên em, các bác cứ vào bên em là tất cả các đời xe 2013 thì em có thể hỗ trợ banh cho các bác nhé. Hỗ trợ banh cho các bác luôn. Bao ship xe toàn quốc luôn cho các bác được. Đấy, một con Kia Cerato mà giá chỉ có 275 triệu thôi các bác. 275 triệu các bác đã có một con Kia Cerato nhập khẩu Hàn Quốc đi rồi, số tự động nữa nó mới xịn sò chứ các bác. Đấy, mặt ca lăng con này một cản trước các bác này đã được mạ một dán thêm một cái viền chrome rất là đẹp, rất là xịn sò đây các bác nhé. Rất đẹp luôn. Đấy, biển Hải Phòng. Chưa đến 300 triệu đó có Cerato đây rồi. Cửa mở thông minh các bác nhé. Đấy, xi nhan tích hợp luôn trên vô lăng này. Con này động cơ của nó động cơ 1.6 các bạn. Cerato thì bên em đủ mẫu mã các bác, đủ màu, số sàn, số tự động, từ 2009 đổ lên. Rất nhiều mẫu xe để các bác lựa chọn luôn. Giá cả thì cực kỳ hấp dẫn. Cái đèn hậu nó cũng vậy này các bác này. Cũng được cái điểm nhấn của con này là được mạ rất nhiều cái đường viền chrome. Đấy, kể cả tay nắm cửa luôn. Camera lùi. Camera lùi này thì nó là hỗ trợ các bác, là tính năng của nó là hỗ trợ các bác khi các bác lùi thoải mái luôn, lùi thả ga luôn, cả biến này nữa các bác nhé. Nó tương tự như cái camera thôi. Đấy, nó cũng cảnh báo khi mà chúng ta có vật cản gì sau đấy. Nói chung là những cái này thì em nói qua cho các bác là không biết thôi các bác nhé. Còn đâu bác nào biết rồi thì bỏ qua cho em. Mặc dù trải qua rất nhiều năm sử dụng nhưng con này không có hiện tượng đèn đuốc, không có hiện tượng của chớp hơi nước các bạn. Không hề luôn. Các bạn nào nữa xem video thì đừng quên cho em xin một đăng ký kênh cả nhà nhé. Một đăng ký kênh ạ, miễn phí hoàn toàn. Vành na răng rất là đẹp, vành na răng đa chấu rất là đẹp các bác nhé. Gầm bệ chắc nịch luôn con này. Gầm bệ chắc nịch luôn. Đấy. Nội thất xem nào. Nội thất con này thì đã trang bị cho mình một bộ nội thất ghế da màu đen các bạn. Rất là đẹp đây. Căng phòng luôn. Ghế rất là căng phòng luôn các bạn này. Ngồi rất là êm ái đấy. Đẩy khoa trẻ em đầy đủ cả các bác nhé. Keo chỉ không mất một phân luôn các bạn. Keo chỉ không mất một phân luôn. Cái bác chủ nhân cũ bác này còn dán thêm một cái này là cái nẹp này. Đấy. Nói chung dán này vào thì nó cũng hợp lý, tránh chảy xước. Đấy, chúng ta chả may có va vào thì nó cũng
bớt tổn thương ấy. Cạnh này thì nó rất là an toàn. Cửa rát chắc nịch luôn các nhá. Một con Kia Cerato mà số tự động. Đấy, đèn lổ Start Top, màn hình Android. Đấy, vô lăng tích hợp các bác này. Gương kính chỉnh điện cụp xòe mà lại chỉ có 275 triệu đồng thôi các bác. 275 triệu đồng ạ. Trần nỉ sạch đẹp luôn các bác nhá. Chưa đến 300 triệu chúng ta đã sở hữu một con Kia Cerato thời thượng rồi. Giờ thì em sẽ quay cho mình xem qua phần cốp con này này. Đấy, cốp những cái dòng sedan này thì nó cũng tương đối là rộng rãi các bác nhé. Mấy cái dòng hatchback kia thì chúng ta có thể là hơi ngại thôi. Cốp này về nội về ngoại mà có quà có cáp thì chứa thoải mái rồi các bác. Chứa hết cả nhà nội ngoại luôn. Đây, kính nốp luôn này các bác này, không thiếu cái gì cả. Xe không thiếu bất cứ một cái gì các bác nhé. Đấy, chẳng hạn như một xe nó có thiếu một số dụng cụ như là sửa chữa thì bên em có thể mua và bù đắp vào cho các bác đầy đủ luôn. Tất cả các xe đều như vậy các bạn. Nên các bác cứ yên tâm mua về sử dụng nó nhé. À đây, vừa nãy em nhìn thấy cái này. Nó có vẻ an toàn nhưng mà em thấy nó hơi mất thẩm mỹ một chút. Nói chung là xe thì có sao em nói vậy các bạn. Đây, có cả cái bình cứu hỏa ở đây các bác nhé. Cái này là zin theo xe đó các bác nhé. Zin theo xe luôn. Cái này không nắp không chế gì cả. Cái đời này nó vậy. Đấy, có bình cứu hỏa ở đây. Cổng sạc USB, tai nghe đầy đủ cả các bác nhé. Đấy, màn hình Android này. Cửa rà đóng chắc nịch luôn. Đấy, chắc nịch luôn các bác nhé. Giờ thì em sẽ cho mình xem qua phần máy con này. Các bác cứ đến xem xe trải nghiệm thoải mái luôn. Không phải nghĩ ngợi gì cả. Đấy. Đấy các bác này. Ôi giời ơi. Máy móc đây em chưa có dọn rửa gì các bác nhé. Chưa hề có dọn rửa gì luôn. Tắp nô keo chỉ đây các bác này. Chỉ có hơn 200 triệu thôi. Vừa rồi thì em đã giới thiệu cho quý vị các bạn một con Kia Cerato sản xuất năm 2009 số tự động, đèn lổ Start Top, động cơ 1.6 mà giá chỉ có 275 triệu đồng thôi các bác nhé. 275 triệu đồng. Hãy nhanh tay các máy gọi cho em theo số điện thoại 035 9566 990. Hay nghe đến ngay địa chỉ đã Ba Đông Sơn, Thủy Nguyên, Hải Phòng. Cuối video thì bác nào chưa đăng ký kênh thì đừng quên cho em xin một nút đăng ký kênh ạ. Một nút đăng ký kênh cũng như là ấn vào nút chuông ở góc màn hình 2 lần để nhận thông báo khi em phát video hàng ngày. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.